Ok, trước khi vào video thì mình có một ít vò câu 3 inch như này. Đấy, anh em nào muốn mua thì thì liên hệ với mình nha. Đấy, vò câu 3 inch với lại cả cốc. Ok. You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely, and I'm your willing victim. My friends already